vời khi đến đây mà tôi lại mượn được một chiếc xe máy để tôi có thể vi vu khắp địa bàn của huyện Vĩnh Linh như thế này. Và cảm ơn con nhá. Gửi tiền con này. Chú mới có bạn yêu thôi chứ còn người yêu. Bạn yêu, bạn yêu. Bạn yêu có nghĩa là như thế nào? Bạn yêu có lẽ bản thân đấy. Hệ thống dễ cây dây leo chị. Có đúng đó. Ra đến bên ngoài rồi. Coming Việt Nam. Xin chào các bạn. Chào đón các bạn đến với Coming Việt Nam. Các bạn thân mến, hiện nay thì tôi đang trên đường đi đến địa bàn xã Vĩnh Giang của huyện Vĩnh Linh của tỉnh Quảng Trị. Để ở đó thì chúng ta sẽ cùng nhau đến tìm hiểu và khám phá giải mã hệ thống làng hầm Vĩnh Linh. Như những cái chương trình vừa qua thì tôi thấy có rất nhiều bạn có để lại những cái lời bình luận là hãy tiếp tục mang đến cho tất cả các bạn những cái hình ảnh đẹp nhất, chân thực nhất về các địa đạo trong hệ thống làng hầm Vĩnh Linh. Chính vì thế điều đấy đã thôi thúc cho tôi tiếp tục đến với các địa phương khác để có thể có được rất nhiều những hình ảnh của nhiều địa đạo trong hệ thống làng hầm Vĩnh Linh. Và hy vọng rằng là các địa đạo ở Vĩnh Giang sẽ vẫn giữ được các cái vẻ nguyên trạng để chúng ta có thể vào hẳn bên trong, có những hình ảnh đẹp nhất để gửi đến tất cả các bạn. Nào, ngay bây giờ hãy cùng theo dõi Coming Việt Nam. Thật là tuyệt vời khi đến đây mà tôi lại mượn được một chiếc xe máy để tôi có thể vi vu khắp địa bàn của huyện Vĩnh Linh như thế này. Nếu như một ngày nào đó mà các bạn có thời gian thì hoàn toàn có thể xách ba lô lên và đi có được một cái chuyến trải nghiệm giống như là Quang Minh đang đi như thế này. Chắc chắn là các bạn sẽ có được những kỷ niệm không bao giờ quên được. Chúng ta sẽ cùng tiếp tục trải hành trình nhé. Khi mà tôi đến Ủy ban Nhân dân của xã Vĩnh Giang, Vĩnh Linh, Quảng Trị thì tôi được giới thiệu gặp bác Dầu, đúng không ạ? Bác Dầu năm nay bao nhiêu tuổi rồi ạ? 78 tuổi. Ui, bác Dầu năm nay 78 tuổi. Và bác Dầu thì vào cái thời gian chiến tranh thì bác là xã đội phó của Vĩnh Giang, chỉ huy đào địa đạo. Đào địa đạo, rồi tham gia đưa bộ đội sang sông. Tham gia đưa bộ đội sang sông ạ. Và rồi nói chung là vừa làm công tác đào địa đạo, vừa đưa dân quân sang miền Nam để phục vụ chiến đấu vác đạn. Rồi đào địa đạo là 5 cây số. Hồi đó bác bao nhiêu cân bác vác được đạn? Bác hồi là 50 cân. 50 cân, nhưng mà bác vác được bao nhiêu thùng đạn? Hàng ngàn thùng đạn. Vâng, quá tuyệt vời. Mà năm nay bác 78 tuổi, các bạn nhìn bác vẫn còn rất là, trộm vía là vẫn còn rất là khỏe mạnh. Bác đi còn nhanh hơn tôi, bác đưa tôi vào trong một cái, tôi nghĩ rằng đây là một cái di tích mà chúng ta không thể bỏ qua trong cái chặng hành trình này. Bởi vì nơi mà bác Dầu đang dẫn tôi đến chính là địa đạo Tân Mỹ. Địa đạo Tân Mỹ. Bây giờ thì chúng ta gọi là địa đạo Tân Mỹ 1, Tân Mỹ 2, nhưng ngày xưa chỉ có một Tân Mỹ thôi. Và đây chính là nơi mà chúng tôi vẫn gọi là khởi nguồn cho toàn bộ hệ thống địa đạo làng hầm Vĩnh Linh. Bởi vì đây là cái đầu tiên được đào ở Vĩnh Linh. Và hồi đó bác có nhớ là vào năm 1900 bao nhiêu không ạ? Vào năm 1965. 1965, vâng. Đây, cửa địa đạo đấy. Cửa địa đạo Tân Mỹ đấy ạ. Đây. Thế bây giờ mình vào lối nào bác? Xin chào. Đó, mọi người ở đây có vẻ là cũng hay theo dõi chương trình của chúng tôi, đâm ra là đã chào ngay từ xa rồi. Xin chào chị nhá. Dạ. Chị ơi, hai bác cháu đang muốn đi vào trong cái chỗ bụi tre.
Dạ. Đi lối nào ạ? Dạ, đi lối này. Đi lối này ạ? Dạ. Rồi ạ. Đây chỉ vì lời cái vừa đất con chứ có một bà mẹ nam sống. Vâng. Tức là đây lợi dụng cái gờ đất cao này. Đây có phải là cái vết hõm này là cái vết mà cửa địa đạo cũ không ạ? Đây đúng không ạ? Ồ. Cửa địa đạo đau xuống 10 mét. Vâng. Đây là cửa địa đạo đây đấy ạ. 10 mét. Đây ạ. Ngay ở dưới gốc tre đây đấy ạ bác. Đây là dấu tích của địa đạo đầu tiên được đào trong hệ thống làng hầm Vĩnh Linh. Chúng ta có thể viết lại nếu như bạn nào mà mong muốn có một lúc nào đấy mà chúng ta có thời gian thu xếp được mà quan tâm đến hệ thống làng hầm Vĩnh Linh cũng như địa đạo và những cái câu chuyện của cha chú ngày xưa ấy, thì các bạn sẽ ghi chép lại. Đây là địa đạo Tân Mỹ thuộc xã Vĩnh Giang của huyện Vĩnh Linh của tỉnh Quảng Trị. Trong địa đạo này thì có người thân trong gia đình bác không ạ? Có người thân là mẹ tôi, chị dâu tôi này, 2 cháu nhỏ, hết 4 người trong đêm ấy. Cảm ơn bác nhiều ạ. Bác cảm ơn con nhá. Gửi tiền con này. Rồi, được rồi. Gửi con tiền này. Rồi, cảm ơn con. Hồi xưa mà bắt đầu mà bom đạn Mỹ mà bắt đầu nó đánh phá ngay đầu tiên ở cái đất Vĩnh Quang này là nhà là hồi đó là nhà Trấn. Cái miếng đất Vĩnh Quang này nhỏ bé đấy thôi. Nhưng mà hàm đội 7 là đưa vào là biết bao nhiêu là bom đạn. Trên đâu là con biết không? Máy bay là B-52 này, rồi phản lực bố nhau này, rồi là ở trên dọc miếu là cái gọi là canon là pháo kích pháo bay về là có như mù mịt người, là nói chung là nói thậm chí có người đi chờ về mà cắt ngang đôi cả người như thế này này. Thì lúc đó là con biết cùng bộ đội ở ngoài Bắc đưa vào thì cũng phải vào cái địa đạo đó để mà trốn. Thì cái bộ đội mà ở bên Nam mà họ đánh bên đó mà họ bị thương thì quá đo thì họ cũng phải vào cái địa đạo đó chứ. Và bị trúng bom. Cái trúng bom thì ở trong đó thì nói chung là dân ở nơi quê cô đây là chỉ có 61 người thì họ cứ tính dân thôi, chứ còn lúc đó bộ đội họ không biết người nào đến người nào nữa, cho nên họ không, trong đó là nhiều lắm chứ không phải chắc một mình dân đây mà 61 người đâu. Giờ là nói thật với con, giờ nói trong tâm nguyện của cô là lúc đó cô chỉ có 6 tuổi thôi, nhưng cô không bao giờ quên mà giờ cô già là giờ hiện nay là cô là 65 rồi, nhưng mà nguyện vọng của cô là cô muốn là nhà nước mình quan tâm một tí nào đó để mà về là giống kiểu là họ đào vét ra để họ đưa cái số người ở trong đó ra. Bây giờ mà hỏi cô về ký ức cái ngày tháng đó thì chắc chắn cô kể từ giờ có đến sang năm không hết. Không hết đâu. Thế nhưng mà đấy là những cái câu chuyện của ngày xưa và cái lịch sử đấy thì chúng ta sẽ không bao giờ quên. Thế nhưng mà bây giờ thì xin mời các bạn chúng ta sẽ tiếp tục chặng hành trình. Tôi vừa mới ăn cơm trưa ở nhà cô xong. Đây này, cô là cô bán hàng cơm đây. Và tôi vừa mới ăn cơm xong. Thế nên là bỗng dưng hỏi chuyện cô thì cô kể lại những cái câu chuyện đấy thôi. Cô là cô vui miệng. Vâng, cảm ơn cô rất nhiều để con tiếp tục đưa khán giả đi đến cái chặng hành trình tiếp theo. Con cảm ơn cô nhé. Vâng, thưa các bạn, như vậy là theo lời kể của cô bán hàng ăn ban nãy cho tôi thì đây là địa đạo Tân Lý hay còn gọi là đồi 61. Các bạn biết rằng là vào cái thời gian chiến tranh như vậy thì đàn ông và thanh niên thì còn đang lên được cầm súng để đi bảo vệ làng bản thôn xóm. Thế chính vì thế mà
những người phụ nữ, những người già và trẻ em thì ở lại nhà, và khi có máy bay đến thì họ sẽ chui vào các hầm trú ẩn, địa đạo để trú ẩn. Và ở ngôi mộ này cũng chính là một địa đạo, và họ đã chui vào bên trong này. Khi bom đánh trúng cửa thì họ đã bị chết ngạt ở bên trong. Và theo thống kê thì có 61 người ở Vĩnh Quang này. Hiện nay thì là thị trấn Cửa Tùng. Ở Vĩnh Quang này thì có 61 người ở Vĩnh Quang, gồm có 12 cụ già, 13 phụ nữ và 36 trẻ em. Bên đấy thì cô nói rằng là ở trong còn có thêm một số bộ đội, nhưng mà cũng không rõ được con số thống kê là bao nhiêu. Hôm nay tôi đến đây thắp hương để vừa là cầu mong cho linh hồn của những nạn nhân ở đây được siêu thoát, nhưng cũng là cầu mong để cho chúng ta có được cái hành trình suôn sẻ, để tôi có thể gửi đến tất cả các bạn những hình ảnh đẹp, chân thực, thực tế nhất về các địa đạo của Vĩnh Quang và các xã lân cận trong hệ thống làng hầm Vĩnh Linh. Thưa các bạn, quá tuyệt vời như vậy là tôi đã phải chuẩn bị trước đèn đây nữa. Bởi vì là đây chính là đồn biên phòng Cửa Tùng. Và ở trong khuôn viên này thì vào năm 2017, khi mà đồn biên phòng Cửa Tùng có xây dựng, sửa chữa nhà cửa thì đã phát hiện ra một đường hầm. Và đó chính là địa đạo của công an đồn Cửa Tùng năm nào. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi vào. Chính vì nằm ở trong khuôn viên của đồn biên phòng nên là các cán bộ chiến sĩ ở đây thì đã rất là chu đáo sửa sang cái khuôn viên ở cửa bên ngoài. Tôi sẽ bật cái đèn này lên. Đó, chính vì nằm ở bên trong khuôn viên nên là đã được bảo quản như thế này. Các bạn đã thấy tuyệt vời chưa? Chứ không phải là địa đạo nào cũng được như vậy. Nhưng theo tôi đoán thì đây chỉ là phần cửa thôi. Đã được tôn tạo lại. Do là nằm ở trong khuôn viên của đồn biên phòng. Đây, lối xuống đây. Nhưng không biết là liệu có hết được không. Ta đi lối này ra nào. Lối này thì đã không còn đường đi nữa. Chúng ta tiếp tục di chuyển này. Địa đạo này rất là sâu. Như vậy là rất tiếc là chỉ còn lại dấu tích thôi. Đây thì có một cái lỗ thông hơi thông lên trên để có không khí. Rất thú vị đúng không? Để đảm bảo là di tích của chúng ta được gìn giữ thì đồn biên phòng 204 của Tùng đã cho gia cố lại toàn bộ địa đạo này. Có thể nói đây là một cái địa đạo hình chữ T, vào trong và chia thành hai cửa. Và chính vì là đồn công an vũ trang, thế nên là các bạn thấy rằng là cái vết tích đào cũng như là diện tích của lòng địa đạo rất rộng. Tất cả các địa đạo thì đều có một cái điểm chung, đó là các cái ngách để có thể tránh nhau khi mà ra vào lên xuống. Tôi đã ra bên ngoài rồi. Thực ra thì chúng ta có thấy một cái nét khác biệt giữa các địa đạo. Vì đây là địa đạo do lực lượng vũ trang đào, nên chính vì thế mà thứ nhất là chiều cao, chiều rộng đều rất khác biệt so với các cái địa đạo dân sinh hoặc là của nhân dân đào, hoặc là phối hợp các lực lượng để đào. Vịnh Mốc chẳng hạn này, hoặc là một số các địa đạo mà chúng ta đã trải qua. Với địa đạo của lực lượng vũ trang đào thì bao giờ họ cũng đào chiều cao trên 1m7, vì còn phải mang theo vũ khí đạn dược, vận tải vận chuyển,
Chính vì thế mà địa đạo sẽ phải cao, vừa đủ cao và vừa đủ rộng để có thể di chuyển từ 1 đến 2 hàng quân. Chính vì thế mà nó được nhận biết rất là rõ ràng. Nếu các bạn nào đến với huyện Vĩnh Linh mà đi tham quan vào địa đạo giống như tôi ấy, thì các bạn sẽ dễ dàng để có thể nhận biết được tất cả những cái nét khác biệt đó. Thôi được rồi, bây giờ thì chúng ta quan sát một vòng ấy. Đây chính là biển Cửa Tùng này, rất là đẹp. Hy vọng một lúc nào đó thì các bạn sẽ có thời gian khoác ba lô lên để chúng ta sẽ cùng đến đây chiêm ngưỡng cảnh đẹp của Cửa Tùng, Quảng Trị. Chắc chắn là sẽ cho các bạn rất là nhiều những cái thông tin thú vị. Đương nhiên rồi, nhiệm vụ của tôi đang là địa đạo, thế nhưng mà nhiệm vụ các bạn là xách ba lô lên và đi du lịch, các bạn nhớ nhé. Nào, đừng quên nhấn nút theo dõi để đón xem tất cả những video mới nhất của Coming Việt Nam. Các bạn thấy không? Tôi đang có mặt ở làng chài Vĩnh Mốc. Và theo đúng lịch thì tôi có hẹn một bác chở tôi tối ngày hôm nay sẽ đi đánh cá ở trên thuyền để đi ra ngoài cửa biển Vĩnh Mốc này. Thực ra thì tôi không có cái năng khiếu sát cá cho lắm, thế nhưng mà hy vọng là với trình độ đánh bắt cá của người dân chài ở Vĩnh Mốc này thì tôi có thể có được bữa tối này. Và tối nay thì mình sẽ ngủ đêm lại ở trên tàu, hoặc là mình sẽ đánh cá cả đêm và lắng nghe họ kể câu chuyện về làng hầm, về địa đạo Vĩnh Mốc và những câu chuyện của chính họ đã trải qua ở đây trong những cái tháng năm mà phải đào địa đạo để tồn tại ở trong cuộc sống là như thế nào. Các bạn hãy theo tôi nhé. Thưa các bạn, bây giờ thì quá tuyệt vời. Tôi đang ngồi ở mênh mông giữa bãi biển. Nhưng mà đây không phải là bãi biển để tắm, mà đây lại là bãi chài, bãi của làng chài Vĩnh Mốc. Và bên cạnh tôi thì có chú Hồ Hữu Cổng. Vâng, chú Hồ Hữu Cổng. Vâng, chú chào mọi người đấy. Chú Hồ Hữu Cổng. Vâng. Bên trái tôi đây thì lại là chú Hồ Văn Dũng. Vâng, xin chào. Rất là vui. Thực ra thì hôm nay đúng ra là chú cháu mình đi biển đúng nhỉ? Đúng. Nhưng mà tại sao lại không đi biển nữa chú? Hôm nay không đi biển là rất thời tiết không thuận tiện. Thời tiết không thuận tiện. Vâng. Không thuận tiện. Vâng. Hôm nay biển động các bạn ạ. Thế nên chính vì thế mà cái buổi tối ngày hôm nay đúng là chú cháu tôi sẽ có một cái chuyến phiêu lưu ngoài biển đi đánh cá. Thế cháu hỏi chú là bây giờ thường thường bà con mà đi đánh cá của ngư dân làng chài Vĩnh Mốc mình ấy thì trung bình là một tối kiếm được khoảng bao tiền chú? Sản lượng bình quân nếu mà được là một thuyền cũng bình quân là 2 tạ. 2 tạ đến 3 tạ. 2 tạ 3 tạ. Thế quy ra tiền ấy, thì là được quy khoảng... ra tiền đó là tùy theo cái từng thời điểm. Vâng. Thời điểm có thời điểm là 1 kg là 30.000 theo loại cá đấy. Còn loại là 20.000. Tạ được khoảng 600 ngàn. 600 ngàn một buổi tối. Một buổi tối, 600 ngàn buổi tối. Nếu mà cứ tối nào cũng có 600 ngàn thì một tháng 6 3 18 triệu rồi. Đúng. Nếu mà là 18 triệu thì là cũng ổn đấy chú nhỉ. nhưng mà một thuyền có phải là một người được 18 triệu đâu. 3 người. Vâng, 3 người tức là thành ra là nếu như mà trúng vụ mà liên tục như thế tất cả các tối thì một thuyền 3 người được 18 triệu, tức là mỗi người bình quân thu nhập 6 triệu một tháng.
6 triệu đúng. Không, tức là đấy là phải trúng vụ đấy. Chính xác. Cái này Vâng, là rất đấy. chính xác. Chú Dũng là thuyền trưởng vừa mới xác nhận là 6 triệu một tháng là chính xác. Như vậy là Chính xác. đời sống như thế 6 triệu ở đây là cũng là coi như là đủ sống. Đúng sống. Đúng không ạ? Vâng. Nhưng mà nếu mà so với cả thành phố hoặc so với các bạn mà những ai mà đang xem chương trình ngày hôm nay có khi là 6 triệu một tháng là cũng hơi Khó. người ta gọi là ở đây dân biển của mình dùng Dân từ biển. cá đi, là hơi cá đuối đấy. Vâng, nhưng mà thì hôm nay thì xin thưa các bạn là tôi có hẹn chú Cổng là chú cháu mình đi biển. Chú Cổng bảo chú cháu mình đi biển tối nay đi. Thế nhưng mà rất tiếc là không đi được, ra đến đây này. Cuối cùng là chú cháu tôi là phải nổi lửa ở ngay đây này. Đó. Phải nổi lửa lên ở ngay ngoài biển đây để có thể ngồi trò chuyện giao lưu với nhau được. Trên bãi cát luôn. Và ngay trên bãi cát, ở ngay bãi cát của làng Chài. Với chú, hai từ Vịnh Mốc nó có ý nghĩa như thế nào? Trước hết nói về cái địa hình là một cái vịnh. Vâng. Đấy, Vâng. vùng biển là một cái vịnh. Vâng. Và cái mốc là thời cách đây là thời xưa. Vâng. Là có một cái hòn đá to. Vâng. Mình để đầu kia là làm cái mốc ranh giới giữa Vâng. làng này với làng kia. Vâng. Đấy, gọi là làng Vịnh Mốc. Thế thôi ạ, rất là đơn giản là nó là cái vịnh và mình Cái có một vịnh. cái hòn đá để làm cái dấu mốc là cái vịnh đấy. Dạ, hai làng đấy. Dạ, hai làng. Dạ, hai làng. Vâng, hai làng. Dạ làng. Thì ở đấy gọi là Vịnh Mốc thôi. Gọi là Vịnh Mốc. Vâng. Thời xưa để Vâng. lại. Thế nhưng mà ý của cháu không hỏi ý nghĩa của từ Vịnh Mốc, mà cháu nói là hai cái từ Vịnh Mốc đối với chú nó có ý nghĩa như thế nào? Vịnh Mốc là cũng vừa là làng Chài, cũng thời Mỹ là đào địa đào, đào không địa đào, và đồng thời cũng là vận chuyển hàng ra đảo. Hồi xưa chú có tham gia đào không? Có, chú là cũng người tham gia đào đấy. Uầy. Cái lúc đào đấy cái động lực của mình đào nó như thế nào, và một đêm cháu thấy là có người đào một đêm được thậm chí là mấy mét. Tùy theo từng tổ đấy. Vâng. Có tổ là đào một đêm là 3 mét, 4 mét, Vâng. mà có tổ là đào 2 mét. Chú trực tiếp đào địa đào là đấy là chưa cái nương hầm này. Cái nương hầm Là ở Vịnh Mốc đây luôn đấy. Ở Vịnh Mốc đây luôn. Ở Vịnh Mốc. Vịnh Mốc là cái chỗ mà mọi người vẫn đến tham quan bây giờ đấy à chú, hay Đấy. là Vịnh Mốc khác? Bởi vì cháu thấy có cụm 1, 2, 3, 4. Thế bây giờ thì chỉ còn cụm 4 là Vịnh Mốc bây giờ và mọi người đến tham quan. Thế Đấy, còn lý cụm do. 1, 2, 3 bây giờ mình có vào được không hả chú? Mình không vào được. Tại sao thế ạ? Là bởi vì quá lâu năm và do cái thời tiết á, có nơi là bị lấp cái miệng vào. Đấy. Cháu kể cho chú nghe là mấy cái hôm vừa rồi cháu có đi Vĩnh Hòa này. Cháu nói tên ngày xưa thôi bởi vì bây giờ ngày nhiều xưa xã đúng rồi. sát nhập vào rồi. Vĩnh Thạch này, Vĩnh Kim này, Xưa. Vĩnh Hòa này, Vĩnh Hiền này, Vĩnh Quang này, Vĩnh Giang này. Vĩnh Giang đấy. Thì cháu nói thật chú là có một cái thực trạng rất đáng buồn, đấy là rất nhiều địa đạo bây giờ đã không còn dấu tích nữa rồi. Bây giờ chỉ còn lại là lúc chỗ thì là một cái hố rác này, hố rác. Đúng. Rồi là chỗ thì bị sập lún rồi, mất hết rồi. Nếu như mà có điều kiện mà mình tìm lại, mình khai thác là Vâng. vào bên trong là vẫn nguyên. Vâng. Vẫn nguyên. Chết rồi, mưa rồi chú này. Trời bắt đầu mưa rồi thưa các bạn. Trời thì bắt đầu mưa nhưng mà chú cháu tôi thì vẫn rất là hăng say. Vâng, chú ơi cho cháu hỏi nhá. Nếu mà mưa mà chú cháu mình cứ ngồi nói chuyện này có ảnh hưởng gì không? Không ảnh hưởng gì. Không ảnh hưởng gì, tinh thần rất là vâng. Đấy các bạn thấy không? Chú Cổng thì năm nay là cháu hỏi thật là năm nay chú là bao nhiêu tuổi rồi nào? Chú năm nay là 72 tuổi đấy. Đấy chú 72 tuổi mà trông chú cường tráng không? Dân biển mà. Đúng là dân biển mà. Thế còn chú Dũng ạ? Năm nay chú vừa tuổi 65. Chú Dũng là năm nay 65 tuổi rồi. 65 tuổi. Đấy các bạn thấy không? Rất là trẻ trai luôn, đúng không ạ? Đó, thế bây giờ thì lửa thì đã bốc cao lên rồi. Như vậy là chú cháu rồi thì là vẫn tiếp tục cái câu chuyện. Chú Cổng ơi, có cái câu chuyện gì ở trong địa đạo Vịnh Mốc nhá, ở trong các địa đạo cái thời mà chú đào ấy, thì câu chuyện gì làm cho chú cảm thấy là ấn tượng nhất, đến bây giờ chú vẫn không thể quên? Một câu chuyện vui đi ạ. Mọi người thích nghe chuyện vui. Câu chuyện vui. Vâng. Đào địa đào mà câu chuyện vui nhất Vâng. là những lúc mà ở địa đào đấy, mà chiến tranh đấy, là chi đoàn này, rồi dân quân này, Vâng. sinh hoạt trong lồng địa đào. Vâng. Và vật hát văn nghệ và vật đó. Chú có hát không? Có. Chú hát bài gì? Chú hát thôi nữa là hát bài lúc nữa đã có tiếng trai tiếng khóc bom bo này. Tiếng chày trên sông Bom Bo. Anh em trên một chiếc xe tăng ở Năm đây hát đó. xe tăng, vâng. Rồi xa khơi cũng vẫn có đó. Thế hồi đấy chú hát, bây giờ chú có hát được? Bây giờ chú ra đây chú hát được một hai câu thôi. Vâng, thì chú hát một cái câu nào. Các Cùng các cùng các cùng đuốc lổ bầm bùng trên ánh lửa bom bo sẵn có cái chạy đây, người bom bo sẵn có cái bàn tay,
dạ gạo ban đêm vì ngày bận làm mùa. Vâng. Các Cùm các cùm vui thế thôi, cháu cảm ơn chú. Thực ra chú thấy không, khi mà chú ngồi ở trước đây cũng là bếp lửa đây, trong khi mà chúng ta chờ để chúng ta nướng cá mà để trò chuyện với mọi người thì thực sự là khi hát thế này thì chú có thấy là một thời trai trẻ của mình nó quay trở về không? có. Nhớ lắm đúng không? Nhớ lắm, nhớ kỷ niệm một thời trai trẻ. Một thời trai trẻ. Một Nhưng thời cháu trai trẻ. hỏi chú nhá, cái này mình tế nhị thôi. Hồi đấy chú đang đào địa đạo, lúc đấy là chú đang là bao nhiêu tuổi rồi? Nếu mà đào rồi là thanh niên rồi. Chú lúc đó là 17 tuổi đấy. 17 tuổi, thế lúc đấy chú có người yêu chưa? Chú mới có bạn yêu thôi chứ có người yêu. Bạn yêu. Bạn yêu có nghĩa là như nào ạ? Bạn yêu có lẽ bản thân đấy. Vâng. bạn gái. Bạn gái. Tức là mình thích người ta. Thích người ta. Nhưng người ta có thích mình không? Người ta là thích là mình không biết mà hình như là có thích. Hình như thôi. Thế tiếc nhỉ chú nhỉ? Không nói ra tiếc nhỉ chú nhỉ? Vâng. Nhưng mà hồi đấy chú Dũng chắc còn trẻ quá, còn ít tuổi đúng không? Thời đó là chú mới 4 tuổi. 4 tuổi ạ. 4 tuổi thì là cái ký ức của chú chắc là cũng không còn nhiều. Không, mà chú vẫn đang nhớ. Chú nhớ nhất là chuyện gì ở trong cái thời đấy ạ? Thời đó là năm 66. Vâng. 66 là cả làng Vĩnh Mốc này. Cả làng Vĩnh Mốc ở ngay dưới này luôn. Ở cả được, đó luôn. Chú cảm ơn. Thời đó là 66. Thời đó chiến tranh Mỹ bắt đầu là vào Đà Nẵng. Vâng. Chú học Cô Long rồi. Thời học Cô Long là cũng to rồi đó. Dạ. 66 đó. Đến năm sau 7, sau 8 là chú ra học cả 8. Sau 7 lạc liền đấy. Ngoài mình nhá. Thời bom cháy đây là chú vẫn biết mà. Vâng. Ngoài đó là tàu thằng Mỹ á, nó cứ chạy về đây là gần bờ lắm. Mình nhìn thấy luôn à chú? Gần bờ luôn. Nhìn thấy tàu đó luôn. Thấy tàu Mỹ chứ. Chỗ là một Tàu tuần tra của Mỹ đấy. bàn ngang lửa tôi chú là vận cộng nhau mà, vận cộng nhau được không? Vận cộng nhau là chạy thấy tàu Mỹ. Nhưng mà đến khi nó bắn á là bạn bè là coi như ôm nhau là lăn đùng hết. Tại sao lăn đùng? Sợ. Thực ra thì sợ cũng đúng rồi chú ạ. Chú Cổng ơi, nào chú cháu mình cũng ly một cái được không ạ? Nào. Chúc sức khỏe các chú ạ. Cảm ơn các chú rất nhiều ạ. Đấy, các bạn thấy không? Chú cháu tôi thực ra thì tôi không biết uống rượu, vì tôi uống rượu mặt tôi đỏ lắm. Nhưng mà thực ra thì ngồi với các chú mà không phải chú phải dùng từ là phải uống, không uống không được. Nên là xin phép các bạn tôi nhấp môi, cháu xin phép cháu nhấp môi vào ạ. Em ơi sao rượu nặng thế? Rượu ngon. Lửa đỏ rồi. Vâng. Thời tiết càng trở lại đẹp. Không mưa nữa. Không mưa nữa. Vâng, lửa đỏ rồi, thời tiết không mưa nữa. Không mưa nữa. Vâng. Bởi vì là ông trời là thấy chú cháu mình đang trò chuyện rôm rả vui vẻ quá mà bây giờ mà mưa xuống thì chết. Ở địa đảo thì về tình hình sinh hoạt thì cũng khó khăn, vất vả chật chội. Nhưng mà đối với tình cảm là vô bờ bến, tình cảm là quá thương nhau. Có gia đình, có những bà mẹ và sinh con ở địa đảo đấy cũng có đối. Xuống địa đảo mà sinh con. Dạ. Đấy. Tức là lúc đấy thì cháu được biết rằng là ở trên mặt đất thì là sự hủy diệt rồi. Nên là sự sống rồi sinh hoạt cộng đồng rồi vui vẻ là chỉ có ở dưới địa đạo. Còn trên bên đó không còn gì nữa. Vâng. Từ dưới lòng địa đạo chui lên. Rồi. Chú có nhớ cái cảm giác lúc đấy như thế nào không? Không cần là thấy bên trên địa đạo là Mỹ nó đánh nhiều hố bom tán hoang rồi. Cái làng mạc là nhiều hố bom, nhiều hố pháo đấy. Đấy, khi đó là phải tập trung để mà lấp hố pháo, lấp hố bom, để mà làm nhà, làm cửa, rồi để mà trồng trọt lại. Cuộc sống của bà con làng Chài bây giờ như thế nào chú? Cuộc sống hiện tại của bà con làng Chài ở đây là nói về kinh tế, vâng, đã đi vào ổn định, vâng, ổn định rồi. Tốt quá, vâng, là ổn định rồi. Đấy, không hộ nghèo là hiện nay là cũng không còn là bao nhiêu nữa. Vâng. Kinh tế phát triển hết ổn định. Vâng. Cũng nhờ một phần vào là cái biển này. Kinh tế biển, kinh tế biển. Vâng, kinh tế biển đấy là chiếm hết đến 50% của cái làng này. Dạ. Và dần dần sau này là con em là cũng đi làm ăn xa cũng có. Thế nhưng mà ở đây quyết định là thu nhập ở biển ở đây là trên 50%. Các bạn thấy không? Chú cháu tôi còn có cả dưa lê ở trong vườn nhà này, có đúng một quả thôi. Đó, bây giờ thì chú Dũng thì đang hơ lại mấy miếng cá khô. Có gì sướng hơn khi mà ngồi ở giữa làng Chài mà được ăn cá của làng Chài và lên để khô này ngon thế này. Ôi, thay vì cụng ly thì chú cháu tôi là cụng cá. Chúc chú sức khỏe ạ. Nào chú ơi, đây. Rượu này có vẻ uống nhiều là sẽ say đấy. Không. Rượu đấy. Có rượu nào mà uống nhiều không say đâu đúng không ạ?
Nhưng mà các bạn thấy không, chú cháu tôi ngồi như thế này, chú cháu tôi có thể ngồi ở đây nói chuyện đến ngày mai ngày kia cũng được ấy. Khi mà các bạn có thời gian, thu xếp được thời gian thì chúng ta hãy khoác ba lô lên và đến với Vịnh Mốc, đến với Vĩnh Linh. Để đây thì chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm rất là tuyệt vời. Các bạn thấy không, giống như là chú cháu tôi đang ngồi mênh mông ở ngoài bãi cát, ở ngoài bãi biển của làng chài Vịnh Mốc như thế này. Thế thì thực sự ấy là ôi giời, quá tuyệt vời luôn, thiên nhiên tươi đẹp như thế này. Các bạn có thể nướng cá giống chú cháu tôi, uống một chén rượu, đừng có uống nhiều, uống một chút xíu thôi để lấy cái không khí để trò chuyện, đúng không ạ? Và như vậy thì tôi nghĩ rằng là đấy mới là cuộc sống. Nói thực sự đây mới là một cách sống đẹp, đúng không ạ? Và xin được cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi chú cháu tôi suốt từ nãy đến giờ. Và hy vọng rằng là qua câu chuyện này nó sẽ tạo cho các bạn sẽ thêm được thật nhiều động lực đến để giúp cho bà con các bạn nhé. Nào bây giờ thì chắc cũng muộn rồi, trời thì cũng tạnh mưa rồi, nhưng mà cũng đã đến lúc mà chú cháu tôi sẽ phải chia tay nhau để các chú còn nghỉ ngơi, ngày mai còn bắt đầu vào cái công việc mới. Và chúng ta cũng vậy, ra khơi, mai lại tiếp tục ra khơi, còn cháu thì mai lại tiếp tục đưa khán giả đến với những địa đạo khác, chú ạ. Vâng, đó là nhiệm vụ của cháu. Nhiệm vụ đúng, nhiệm vụ của cháu đấy. Vâng, cháu cảm ơn chú Cẩu rất nhiều ạ. Vâng, cháu xin được cảm ơn chú Dũng ạ. Cháu cảm ơn chú Dũng nhiều. Vâng ạ. Và còn cảm ơn các bạn nhé. Chúc các bạn ngủ ngon. Sáng ra đã được cá chưa bác? Bây giờ mới bắt đầu thả lưới à hay như nào ạ? Bây giờ mới bắt đầu thả lưới. Thế bây giờ dự kiến là thả vào giờ này, em tưởng là biển động thì không có cá nhỉ? Biển động thì không đi được, nhưng mà biển lặng thì đi được. Nhưng mà hôm nay là lặng rồi đúng không? Vâng, tối hôm qua trời mưa và hôm qua thì biển động nên là không đi biển được. Vâng, thế hôm nay thì hy vọng là hôm nay sẽ tôm cá đầy khoang nhé các anh chị nhá. Vâng. Trẻ con thì cũng tham gia vào công việc người lớn. Ôi cháu bé này chạy ở trên đá quá nhanh này. Đấy, cháu bé chạy trên đá quá nhanh. Từ nhỏ đã được luyện rồi, lớn lên không khéo thành vận động viên chạy vượt rào ấy. Bởi vì là tôi thấy cháu chạy rất nhanh ở trên đá. Chào các con. Xin chào, vẫy chào nào. Xin chào. Xin chào. Ồ, con mấy tuổi rồi? Con 8 tuổi à? Ừ. Thế con đang đi tìm cái gì đấy? À, con đang đi tìm gì? Con đang tìm gì đấy? Con bắt được cái gì đấy? Mới bắt được mấy con ốc. Bắt được mấy con ốc, nhưng đây là vỏ ốc chứ con ăn được đâu? Dạ, trống lên. Đâu xem nào. À, trong này có ăn được hả? Trong này có để ăn được à? Rồi con đi tìm đi, các con đi tìm đi. Các cháu này thì hiện nay thì cũng không biết gì về địa đạo đâu, chắc chắn là như vậy. Bởi vì các cháu được sinh ra vào trong thời này thì cái việc và nhiệm vụ của các cháu về sau ấy là phải làm sao để làm giàu từ kinh tế biển hay là vườn ao chuồng cũng được, nhưng mà phải làm giàu cho quê hương. Có ai có thể ngờ đâu được một cái bãi biển đẹp thơ mộng như thế này mà ở ngay phía đằng sau thôi là chi chít hệ thống địa đạo. Đúng là một kỳ tích các bạn ạ. Như vậy là mình đã nạp năng lượng đầy rồi. Và bây giờ thì điểm tiếp theo đó chính là Vĩnh Hiền. Mình vừa nhận được thông tin là ở đây thì vẫn còn có một cái địa đạo còn nguyên trạng. Hy vọng là sẽ làm cho các bạn hài lòng. Nào bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục di chuyển đến với Vĩnh Hiền nhé các bạn nhé. Và hiện nay thì tôi đang đi trên đường đi xuống một cái con suối nhỏ, một cái khe suối nhỏ.
vào mùa khô thì cái khe này là đi lại một cách dễ dàng. Nhưng vào mùa mưa thì tất nhiên rồi, các bạn thấy đấy, sẽ có nước. Bây giờ chưa vào mùa mưa đâu, bây giờ mới đầu mùa thôi thì có nước. Thế thì chính cái nước này ngấm vào trong địa đạo, chảy ở trong địa đạo. Và chính vì thế mà các địa đạo họ đều đào một cái rãnh thoát nước ở ngay bên cạnh để nước theo đó xuôi đó chảy đi. Khi nước chảy đi rồi thì lòng địa đạo thì sẽ khô. Và lòng địa đạo khô thì để đảm bảo việc sức khỏe cho mọi người ở trong. Bây giờ đã đến lúc mình phải lội suối cạn rồi. Ôi, ôi. Ôi, lụt hết cả xuống rồi. Bây giờ thì chỉ còn là chân đất thôi. Đây rồi. Xin giới thiệu các bạn, đây là địa đạo đội 7. Ở giữa một cái chốn mà rừng sâu thăm thẳm như thế này. Nhưng mà bây giờ thì tôi đã đến cửa địa đạo rồi. Chắc là phải để đồ lại bên ngoài thôi, bởi vì tôi thấy rằng là rất là hẹp. Xin mời các bạn chúng ta di chuyển vào trong nào. Đấy, như tôi đã nói, thấy chưa? Nước ở bên trong này. Rất tuyệt vời. Nửa thế kỷ trôi qua rồi. Lụt sụt lún. Ai, không nhấc chân lên rồi. Ôi, phải đi sang hai bên thành rồi các bạn. Đã nửa thế kỷ trôi qua rồi nên là cái lớp đất này nó được kéo từ bên ngoài vào. Và các bạn thấy đấy, nó đã tạo ra một cái lớp đất rất mỏng ở dưới, khoảng 40-50 phân. Và chính vì thế mà tôi bị lụt vào. Nhưng mà vào đây thì sàn đã cứng rồi, hoàn toàn là mình có thể đi lại được. Đó, nó giống như một con suối vậy. Đây rồi, vào đây mình chuyển chân được rồi. Còn thấy không, ướt hết chân này. Đây, có một cái mạch nước ở đây. Điều đó có nghĩa rằng là vào mùa mưa thì cái mực độ nước mà ở con suối này nó ngấm vào khá là lớn. Vị trí rơi. Có thể nói rằng địa đạo là nơi trú ẩn tuyệt vời của rơi. Rất sâu. Ui, hàng trăm con rơi các bạn ơi. Đây có cầu thang vòng sang bên này mấy trăm mét rồi, lại là một lối đi lên. Không biết là lối lên này có dẫn chúng ta
Ôi, trời ơi, nhiều rơi quá. Tôi phải di chuyển tiếp thôi. Ở đây thì khô có nghĩa là chúng ta đã đi lên trên phía cao hơn rồi. Rất có khả năng là sẽ dẫn lên đồi thì sao. Đây có một lối lên này. Lối này thì đã bị rác bịt kín rồi. Đây là một lối lên đồi. Đây là một cửa lên đồi các bạn nhá. Tại sao bọn rơi này nó không bay ra ngoài nhỉ? Nó cứ ở trong nhỉ? Có đường ra mà không ra. Đây này, nửa thế kỷ rồi nên là cái lớp đất này nó kéo vào trong này, nó tạo ra cái lớp bùn rất là dày, làm cho tôi dẫm vào thôi tưởng là không nhấc được chân lên nữa. Đây còn một ngách nữa cũng sẽ dẫn chúng ta đi lên đồi thôi, tôi đoán là như vậy, bởi vì trên này thì khô ráo. Cụt rồi. Đây là đường cuối của địa đạo rồi. Đường cuối của địa đạo rồi, chính vì thế mà các bạn thấy không? Những chú rơi này không còn lối thoát nữa. Có thể nói rằng là đây là một địa đạo mà còn gần như là còn nguyên si. Các bạn thấy đây. Đây là một địa đạo gần như là còn nguyên si. Và điều đó có nghĩa rằng là chúng ta còn nguyên giá trị để bảo vệ, giữ gìn. Đúng không ạ? Chỗ này thì tôi cao 1m70 và tôi đứng như này thì vừa khít trên đỉnh đầu. Có nghĩa rằng là ở đây thì lực lượng vũ trang cũng sẽ tham gia vào đào. Chính vì thế mà họ đào cao để có thể di chuyển mang theo vũ khí nữa, mang theo súng đều được. Đấy, các bạn thấy đấy. Bây giờ thì chúng ta sẽ vòng ra bên ngoài. Hy vọng là các bạn sẽ thích cái hình ảnh này. Nào, chúng ta đi ở cái đất rơi nhá. Đó, đây là lối dẫn đi xuống này. Các bạn thấy không? Đây là lối dẫn xuống dưới. Đấy, có bậc thang. Nhưng mà bây giờ thì các bậc thang này nó không còn nữa đâu. Đây. Ô nào, tao đi ra đây, tao không làm phiền chúng mày nữa đâu. Rồi. Thôi, đi ra mà không làm phiền đâu. Có thể thấy rằng là nó hấp dẫn không? Đây rồi, nó ra đây rồi. Ui, quá nhiều luôn. 92 con rơi. Ôi rồi. Quá nhiều. Ra đến bên ngoài rồi. Vừa rồi thì chúng ta đã đi vào bên trong khoảng độ tầm 300 m. Và các bạn thấy rằng là đây là một địa đạo vẫn còn hoàn hảo, hoàn chỉnh. Đây là một địa đạo còn hoàn chỉnh. Và tôi tin chắc rằng là với cái độ nguyên sơ của cái khu rừng này cũng như là của địa đạo này thì sẽ là một cái điểm đến thu hút
du khách. Chắc là xong ngày mai thôi. Các bạn thân mến, như vậy là chặng hành trình của chúng ta ngày hôm nay đến đây tôi nghĩ rằng là đã rất là xuất sắc rồi. Tôi đang cảm thấy cực kỳ phấn khích khi mà giới thiệu đến với các bạn địa đạo vừa rồi. Đó chính là địa đạo đội 7 của Vĩnh Hiền cũ. Và thực sự là với những cái dấu tích này, chắc chắn rồi, đến một ngày nào đó nó sẽ trở thành một điểm thu hút du khách đến đây tham quan. Và trong đó chắc chắn sẽ có các bạn. Các bạn nhớ nhé, đừng quên nhấn nút theo dõi kênh của mình để có thể cập nhật tất cả những video và những chặng hành trình tiếp theo. Chắc chắn là sẽ rất hấp dẫn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Hãy đến với Coming Việt Nam.